Tiếp nối tập trước, hai chị em cứ ngỡ củ cải là nhân sâm, nên đã bê cả một giỏ về nhà. Mẹ ơi đừng bận rộn nữa, mau lại xem bảo bối chúng con đào được này. Mẹ ơi, tụi con tìm thấy nhân sâm rồi. Uống cái này vào là khỏe re luôn. Sau này đi làm đồng mẹ không lo đau lưng nữa. Mẹ họ Giang ở trong nghe tiếng liền chạy ra xem, tức đến mức tay chân run lẩy bẩy. Đây chính là nhân sâm mà các con nói đấy hả? Đúng rồi ạ, giống hệt như trong sách luôn mẹ ơi. Hai đứa bay mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Đây là cà rốt trong ruộng của bà Trình, vừa mới gieo hạt chưa được bao lâu đâu. Thấy sắc mặt mẹ thay đổi, Mạnh Nha sợ tới mức nép sau lưng Thiết Trụ lý nhí lẩm bẩm. Nhưng mà tụi nó trông giống trong sách thật mà lị. Mẹ họ Giang càng nghe càng giận, vừa ngay tấm ván nhắm thẳng mông hai đứa mà hỏi thăm tới tấp. Trong cái sân nhỏ nhà họ Giang vang vọng tiếng của Thiết Trụ và Mạnh Nha kêu gào xin tha lúc cao lúc thấp. Cuối cùng mẹ họ Giang xách giỏ mầm củ cải đó ra khỏi cửa để sang nhà bà Trình nhận lỗi. Hai chị em nép dưới chân tường, cái mông vẫn còn đau âm ỉ. Phen này gây họa thật rồi, bà Trình không có củ cải để ăn nữa. Bình thường bà Trình còn hay cho tụi mình khoai lang khô. Tụi mình phải nghĩ cách gì đó đền bù cho bà ấy mới được. Ngay lúc đó, Đại Hoàng nghênh ngang đi ngang qua trước mặt hai chị em, khóe miệng còn nở một nụ cười đắc ý. Em nhìn cái bộ dạng của nó kìa. Tụi mình bị ăn đòn mà nó ở đó xem kịch vui. Hai cái đồ phá hoại các người, đừng có tiếp tục gây thêm rắc rối cho bà Trình nữa. Đó chính là sự đền bù lớn nhất rồi. Thiết Trụ nhìn chằm chằm vào cái đuôi đang ngày tít của Đại Hoàng, đột nhiên nảy ra một ý tưởng. Mạnh Nha, chị có cách rồi. Chị à, không phải chị lại định đi nhổ cô gái lớn nữa đấy chứ, làm gì có chuyện đó. Chị đang nghĩ tới chuyện hôm qua Trình Tiểu Béo uống bát canh tăng lực, xong rồi nó đi ngoài kinh thiên động địa luôn. Nếu người uống vào mà bị tiêu chảy thì cá mà uống vào chắc chắn cũng sẽ bị Tào Tháo đuổi. Nếu cá mà đi ngoài đến mức mất hết sức lực, chẳng lẽ tụi nó không tự nổi lên mặt nước sao? Em cũng sẽ bị Tào Tháo đuổi đấy Mạnh Nha. Nếu cá cũng bị Tào Tháo đuổi đến mức bay lên luôn, liệu chúng ta có bắt được cá lớn tặng cho bà nội Trần không? La, chắc chắn được mà, cánh đại lực mạnh thế này. Con cá nhỏ như vậy, uống một ngụm chắc là ngất xỉu luôn. Sáng hôm sau, hai chị em dậy thật sớm. Lần này chúng ta cho hết số đậu đại lực còn lại vào luôn. Đây gọi là canh bắt cá đại lực bay lên trời. Chẳng mấy chốc, trong nồi đất lại tỏa ra mùi hương kỳ lạ đó. Hai chị em múc đầy một hũ, lén lút lẻn đến cái ao nhỏ bỏ hoang ở đầu làng. Mạnh Nha, em nhìn cho kỹ nhé. Chúng ta dưới canh vào chỗ đám cỏ thủy sinh dày đặc kia kìa. Ở đó nhiều cá. Chị ơi, nếu canh này lợi hại quá, liệu cá có bị chết tươi luôn ở trong không chị? Cùng lắm là làm tụi nó bay lên trời một chút thôi. Một tiếng, cả hũ canh được Mạnh Nha đổ hết sạch vào ao. Hai chị em trốn sau bụi lau sậy, đợi khoảng nửa tiếng đồng hồ. Chị ơi, vẫn chưa thấy động tĩnh gì. Không sao đâu. Đợi thêm chút nữa. Ngay lúc này, trên mặt nước bỗng nhiên vang lên tiếng tõm một cái. Tiếp sau đó, một cái bụng trắng từ từ nổi lên từ dưới nước. Sau đó là con thứ hai, con thứ ba. Ơi cha. Chị ơi mau nhìn kìa, nhảy lên thật kìa. Hai người nhìn kỹ lại, chỉ thấy trên mặt nước nổi lên 5-6 con cá. Cá giết trông giống y hệt Trình Tiểu Béo bị Tào Tháo đuổi kiệt sức tối qua. Tụi nó thực sự bay lên trời rồi kìa. Em xem mấy con cá này nằm im bất động luôn rồi. Bắt tụi nó chẳng tốn chút sức nào. Ha, không hổ danh là cách mà bá vương Trụ ta nghĩ ra. Thật đáng tin, mau mang gùi qua đây. Đại Hoàng đi theo phía sau mà nhìn đến ngơ ngác. Thế này cũng được sao?
Mạnh nha, chúng ta đem tặng cho nhà bà nội Trần 4 con. Số còn lại thì mang về nhà. Mẹ chắc chắn sẽ vui lắm cho coi, hi hi. Chị ơi, em nghe chị hết. Còn Thiết Trụ lúc bấy giờ nhìn dãy núi lớn ở phía xa, trong lòng bỗng nảy ra một kế hoạch táo bạo.